Bạn đã biết tin gì chưa? Nồi chiên không dầu Socani hot nhất hiện nay đang làm mưa làm gió tại thị trường Nhật Bản và được hàng ngàn bà nội trợ Nhật Bản tin dùng. Đã có phiên bản quốc tế để phục vụ thị trường Việt Nam. Nhiều năm trở lại đây, nồi chiên không dầu là một món đồ gia dụng vô cùng phổ biến và không thể thiếu trong căn bếp của gia đình Việt. Nếu bạn đang muốn lựa chọn cho gia đình mình một chiếc nồi chiên không dầu với mức giá cực kỳ hợp lý mà là hàng nhập khẩu bởi một thương hiệu uy tín từ Nhật Bản, đồng thời với thể tích to có thể làm được nhiều món ăn để phục vụ đại gia đình và sẽ được bảo hành tận tình chu đáo, thì đừng bỏ qua nồi chiên không dầu Socani của chúng tôi. Với thể tích 10 lít, chúng ta có thể chế biến hàng ngàn món ăn hấp dẫn cho gia đình mình. Ví dụ như là một con gà này, nguyên cả một con gà 2 cân đều có thể để vừa trong nồi chiên không dầu Socani. Đồng thời, trong quá trình nấu thì chúng ta có thể quan sát thực phẩm ở trong chín dần như thế nào thông qua tấm kính trong suốt cường lực. Khi mở cánh cửa này thì nồi chiên sẽ tự động ngắt để đảm bảo an toàn. Thứ ba, được trang bị các nút bấm về thời gian và nhiệt độ tích hợp với đồng hồ cơ rất thông minh và hiện đại. Và ngoài ra nữa thì chúng ta còn có một bộ dụng cụ để chế biến hàng ngàn món ăn tùy theo sở thích của gia đình mình, như là lồng chiên giòn này hay là xiên thịt. Món thịt xiên nướng thì được rất nhiều các em nhỏ yêu thích đúng không ạ? Hay là mở ở trong này ra chúng ta sẽ thấy ở trong này có 2 khay lưới để các tảng thịt hoặc là những tảng sườn lên trên này. Nồi chiên không dầu thì luôn được đề cao bởi tính tiện lợi và đặc biệt là giúp chúng ta có thể chế biến ra những món ăn tốt cho sức khỏe, ít dầu mỡ. Và chiếc khay để hứng dầu mỡ này ở phía đáy của nồi sẽ giúp cho chị em có thể gọi là ăn những món ăn mà healthy nhất, đỡ béo nhất bằng việc là mỡ ở đồ ăn đã được chảy xuống cái khay và chúng ta rút ra khỏi đó. Món ăn thì rất là hấp dẫn này, nhưng mà không hề bị béo. Đồng thời thì đây là một chiếc nồi rất là bền bỉ, giống như các sản phẩm khác đến từ Nhật Bản. Và đây là chiếc nồi chiên không dầu duy nhất tại thị trường Việt Nam hiện nay bảo hành tới 36 tháng trên hệ thống bảo hành điện tử. Hàng ngàn những đặc điểm vô cùng ấn tượng về chiếc nồi chiên không dầu Socani rồi. Còn bây giờ mọi người hãy đứng vững và bám chặt vào thành ghế. Mai sẽ công bố giá ưu đãi của chiếc nồi chiên không dầu Socani đang được giảm 50%, chỉ còn 2.990.000 đồng. Wow! Và nếu đặt hàng ngay hôm nay, ngay lúc này, chúng ta sẽ được tặng thêm một phần quà trị giá 699.000 đồng. Đừng chần chờ gì nữa, hãy gọi ngay đến hotline 0961 135 896 để đặt hàng và nhận được ưu đãi vô cùng hấp dẫn và sở hữu chiếc nồi chiên không dầu Socani dung tích 10 lít có thể chế biến hàng ngàn món ăn để phục vụ gia đình của bạn, cũng như tất cả những bữa tiệc liên hoan mà chúng ta mời bạn bè đến nhà. Đừng chần chờ gì nữa, hãy đặt hàng ngay để sở hữu chiếc máy vô cùng tuyệt vời này. Hy vọng là chị em đã có sự lựa chọn cho mình và không bỏ lỡ cơ hội sở hữu nồi chiên không dầu Socani trong ngày hôm nay với mức giá sale 50% là 2.990.000 đồng và được tặng thêm một phần quà trị giá 699.000 đồng khi gọi ngay hotline ở phía bên dưới để đặt mua hàng. Và xin chúc các chị em sẽ có thật nhiều niềm vui trong căn bếp của mình cùng với nồi chiên không dầu Socani. Chúc tất cả mọi người sẽ có một thời gian thật là vui vẻ, ý nghĩa bên bữa cơm gia đình với nồi chiên không dầu tuyệt vời này.